cần đến 6 tháng và qua 7 công đoạn khác nhau để những hạt đậu nành vàng ươm này lên men và trở thành món ăn truyền thống từ nhiều đời nay của người Việt Nam, tương hột hay còn gọi là tương hạt. Đây là sản phẩm cổ truyền và Việt Nam chúng ta có những món ăn đã hàng ngàn năm rồi, vẫn duy trì đến bây giờ, thì đây là một cái sản phẩm cổ truyền đã đi vào ca dao. Xét về quy trình lên men, cách ủ tương hột của Việt Nam khá tương đồng với món đậu nành natto nổi tiếng của Nhật Bản. Nhưng nếu như đậu nành natto nổi tiếng khắp thế giới và có giá bán tại Việt Nam đâu đó khoảng 1 triệu đồng một ký, thì tương hột đang được bán lẻ với giá chưa đến 100.000 đồng một kg. Hơn nữa, số người biết đến dòng sản phẩm truyền thống này đang ngày càng co hẹp. Theo thống kê của chính doanh nghiệp chúng tôi, là cái khách hàng của chúng tôi là những cô, chị, chú bác là ở giai đoạn từ 40, 50, 60, là những cái giai đoạn mà những cái người mà trước đây nên đang sử dụng tương rất là nhiều. Còn những bạn trẻ thì văn hóa ẩm thực các bạn ít sử dụng cái sản phẩm tương này. Với những thách thức này, làm sao để nghề làm tương hột truyền thống có thể tồn tại cùng thời gian? Cái nghề mà bắt đầu từ ông cha đã cách đây là gần 30 năm rồi. Quá trình ủ tương hột thực chất là quá trình dùng hạt đậu nành đã hấp chín để nuôi một loại nấm tự nhiên có tên khoa học là Aspergillus oryzae. Người xưa chủ yếu dùng thính gạo để kích thích sản sinh nấm mốc. Quá trình này dựa hoàn toàn vào tự nhiên nên hiệu quả đôi khi không như mong đợi. Rất là khó khăn bởi vì không thể nào làm lớn được ạ. Cứ làm lên thì là mùa này nó ngon, mùa kia nó lại không ngon. Đến một ngày đó là ông Lê Xuân Sơn với đi lên trường Đại học Bách Khoa nghiên cứu được cái con giống và áp dụng khoa học kỹ thuật vào cái nghề tương hột của gia đình, chuẩn lại nhiệt độ, chuẩn lại con giống. Chính vì vậy thì cái nghề tương hột này của gia đình tôi mới phát triển được như ngày hôm nay. Anh Trần Trí Dũng cho biết Việt Nam hiện chưa chủ động được nguồn giống khuẩn nấm này, chủ yếu phải nhập khẩu từ Nhật Bản. Thì chúng tôi vẫn phải nhập ở nước ngoài về, và sau đó là chúng tôi từ cái hũ giống F1 đó chúng tôi có thể làm ra được F2, F3, F4, F5. Và tới F5 rồi thì là con giống nếu nó đã tới giai đoạn F5 thì chúng tôi phải nhập lại F1 từ nước ngoài về. Vì quá trình mà bẫy bắt này họ cần phải cái phòng thí nghiệm nó rất là quy mô và phải cần những cái giáo sư, tiến sĩ đầu ngành họ mới bẫy bắt được cái con giống chuẩn. Mọi thứ bắt đầu bằng loại hạt quen thuộc trên toàn thế giới, đậu nành hay còn gọi là đậu tương. Trong đó, khâu quan trọng đầu tiên là phải chọn được những hạt đậu đạt chuẩn. Riêng khâu chọn hạt đậu đã phải trải qua 4 công đoạn khác nhau. Hạt tương vàng này thì đậu là chiếm là phần chính. Vì vậy là cái việc mà lựa chọn cái hạt đậu đó là cái công đoạn mà đầu tiên cũng là công đoạn quan trọng nhất. Là đầu tiên chúng tôi phải lựa chọn được cái nguồn giống, sản phẩm phải tốt. Thứ hai là phải lựa chọn được cái loại đậu loại 1. Thì khi mà lựa chọn đậu loại 1 thì những cái công đoạn phía sau mới đầu có nghĩ là nó mắc, nhưng mà những cái công đoạn phía sau thì sẽ dễ dàng hơn. Bước thứ 3 của chúng tôi đó là phải về là phải sàng ra để những cái hạt đậu nào có kích cỡ nhỏ hơn thì nó sẽ bị lọt xuống cái sàng để ra được những cái hạt đậu nó đều với nhau. Bước thứ 4 của chúng tôi là chúng tôi phải đãi ra để lựa ra những cái hạt đậu nào nó bị hư thì nó sẽ nổi lên. Vì hạt tương nó chỉ cần một hạt đậu hư thôi, nó sẽ khi mà ủ nó sẽ lây nhiễm ra những cái hạt đậu khác. Hạt đậu sau khi tuyển chọn cẩn thận sẽ được ngâm nước trong 8 đến 10 giờ trước khi tiến hành tách vỏ, nhưng phải đảm bảo không làm hạt bị vỡ, nát. Sau đó, đậu nành được đem đi hấp cho đến khi hạt đậu vừa mềm vừa có mùi thơm rồi đổ ra cho ráo nước. Ở công đoạn tiếp theo, người ta sẽ cấy khuẩn nấm vào đậu rồi ủ khô trong 3 đến 5 ngày. Trong thời gian này, vi sinh vật sẽ sử dụng nguồn dưỡng chất từ đậu nành và sản sinh enzyme phân giải protein thành axit amin. Đây là giai đoạn quan trọng nhất quyết định vị ngon của thành phẩm, giúp phân biệt chất lượng của hạt tương lên men tự nhiên với các loại khác. Cái hạt đậu sau khi được phối trộn sẽ được đưa vô cái phòng kính, phòng sạch. Thì giai đoạn này nó quan trọng là ở cái bước là chúng ta phải làm sao là ổn định được nhiệt độ, ổn định được độ ẩm. Độ ẩm và nhiệt độ ở trong phòng phải có được đo. Khi mà độ ẩm xuống thì phải có máy
cấp ẩm thêm. Khi nhiệt độ tăng lên á, thì phải có máy hạ nhiệt độ, hoặc là nhiệt độ yếu thì phải có cách gì đó tăng nhiệt độ lên. Khi đậu nành bắt đầu chuyển sang màu vàng đậm và dần mọng nước, chúng sẽ được ngâm ngập trong nước muối và đem phơi nắng trong những lu khạp bằng đất nung. Ánh nắng mặt trời sẽ tiêu diệt một số vi sinh vật tạp nhiễm và bảo vệ không cho hỗn hợp bị hư hỏng. Sau 6 tháng, đậu sẽ ngã sang màu vàng nâu và có mùi thơm. Lúc này, người ta sẽ thêm nước đường đã thắng kỹ vào để tương dịu đi và tiếp tục phơi nắng thêm vài tuần nữa trước khi xuất bán. Hạt tương mà gọi là được đạt chuẩn là nó phải có sự óng ánh của cái màu vàng, chứ nếu mà nó có một cái loại mà màu mốc trắng ở trên thì là hạt tương sẽ bị hỏng đó. Và thứ hai á, là cái mùi thơm của hạt tương khi chúng ta khuấy lên là chúng ta nghe một mùi thơm đặc trưng. Thứ ba yếu tố là hạt đậu phải đủ mềm. Tương tự như đậu nành natto, tương hột sẽ có mùi hơi nồng, không dễ chịu với những người lần đầu trải nghiệm. Nhưng nó có màu nâu đỏ và phần nước sền sệt rất hấp dẫn. Hạt đậu mềm nhưng không nát và vị béo đặc trưng của đậu nành, thêm độ mặn ngọt vừa ăn, rất kích thích với những ai đã lỡ yêu thích món ăn dân dã này. Sản phẩm tương hột có thể dùng để chế biến các món chay như đậu hũ kho tương, tương xào xả hoặc các món mặn như cá chân tương, thịt kho tương, nước chấm gỏi cuốn hay xay ra làm tương đen ăn kèm với phở. Cái tên hoa sen để các con luôn luôn nhớ rằng một cái câu ca dao: trong đầm gì đẹp bằng sen, gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn. Để các con nhớ khi làm nghề thực phẩm thì chúng ta phải đặt cái lương tâm, cái sự vệ sinh an toàn thực phẩm giống như là tính mạng của mình. Một thách thức với những doanh nghiệp làm tương hột truyền thống như là thị trường ngày càng thu hẹp. Thống kê của chính doanh nghiệp cho thấy đa phần khách hàng của họ là những người tiêu dùng đã 40 đến 60 tuổi, trong khi nhóm khách hàng trẻ hơn ngày càng xa lạ với món ăn thôn quê này. Tuy nhiên, Hoa Sen có cái nhìn khá lạc quan. Ẩm thực sẽ như là thời trang, một lúc nào đó sẽ quay về lại người ta sẽ tìm kiếm lại những cái món ẩm thực cổ truyền. Và cái thứ hai nữa là chúng tôi phải làm sao cũng cái hạt tương này phù hợp với lại thế hệ trẻ bằng những cái phương pháp là ví dụ như là món tương hột xào xả được ví như là món kho quẹt chay vậy đó. Đó là chúng tôi sẽ tùy cái dùng cái món tương hột này tạo ra những cái món nào phù hợp cho bạn trẻ hơn, như là chấm gỏi cuốn nè, tương ăn phở nè. Cái sản phẩm hạt đậu nành này á, nó hay là ở chỗ là vì nó sẽ tạo ra một vị béo, nó làm cho những cái men tiêu hóa của chúng ta rất là tốt, giống như là cái sản phẩm miso của người Nhật. Thì chúng tôi cũng làm ra những sản phẩm đầu tiên là phải đơn giản sử dụng, thứ hai là phải phù hợp khẩu vị và những cái món ăn mà bạn trẻ ưa chuộng bây giờ. Nếu bạn thích video này, xin hãy chia sẻ quan điểm của mình ở phần bình luận bên dưới và ủng hộ chúng tôi bằng cách nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo. Chúng tôi sẽ luôn nỗ lực để mang đến những video ngày càng thú vị hơn. Xin chào và hy vọng sớm gặp lại bạn.